Chào tất cả các bạn. Trong các video vừa qua của kênh Động vật Đại Chiến thì mình đã đề cập đến các loài động vật ở châu Phi khá nhiều rồi. Lần này thì mình sẽ bình luận các trận chiến của một loài vật đến từ châu Mỹ, là gấu đen Bắc Mỹ. 1. Gấu đen vs báo sư tử. Gấu đen Mỹ là một loài gấu kích cỡ trung bình có nguồn gốc từ Bắc Mỹ. Lãnh thổ của chúng có thể trùng với khu vực sinh sống của báo sư tử. Báo sư tử là loài mèo lớn nhì ở châu Mỹ chỉ sau báo đốm Mỹ. Con đực có thể nặng từ 53 đến 100 kg. Báo sư tử đã phát hiện con gấu đen dám xâm nhập lãnh thổ của mình và quyết định sẽ cho ăn vài cái tát cho chừa. Sau khi nhìn thấy kẻ thù thì con gấu đã chạy trốn lên cây. Tuy nhiên báo sư tử cũng có khả năng leo trèo rất tốt. Con gấu dù tỏ ra sợ hãi nhưng kích thước của nó là tương đương với con báo sư tử. Nếu không thể chạy thoát được thì nó sẽ chọn chiến đấu y như chị dậu vậy. Gấu đen Bắc Mỹ đực có thể nặng từ 57 đến 250 kg, tức là có thể to hơn rất nhiều so với báo sư tử. Rõ ràng con gấu này đã đủ to lớn để có thể phòng vệ trước kẻ thù. Gấu đen thường đứng bằng hai chân sau để trông to lớn hơn và hăm dọa kẻ thù, và chị dậu đã đuổi con báo đi thành công. 2. Thêm một trận chiến khác giữa gấu đen và báo sư tử. Lần này là một con gấu rất to, nặng khoảng 200 kg. Gấu đen là loài ăn tạp, vì thế đôi khi chúng cũng tranh giành thức ăn với báo sư tử. Giống như gấu xám, đôi khi chúng sẽ cướp con mồi của báo sư tử. Các loài mèo lớn có khuynh hướng hung dữ hơn nhiều so với những con gấu. Con báo sư tử đã phát hiện ra đối thủ và quyết định tấn công phủ đầu. Báo sư tử to bằng một con báo hoa mai, nhưng có ngoại hình giống với sư tử, và đầu của chúng có tỷ lệ nhỏ hơn. Báo sư tử có khuynh hướng hăm dọa và tấn công các con thú săn mồi khác nếu như nó vô tình gặp được. Mặc dù con gấu đã giơ tay xin hàng, nhưng báo sư tử lại nghĩ rằng gấu dám nhìn đểu và thách thức mình mới đâu. Nếu một cuộc chiến sẽ xảy ra, gấu đen lại đứng bằng hai chân sau để trở nên to lớn hơn. Rõ ràng nó to hơn hẳn so với con báo sư tử. Cách phòng vệ của gấu đen có vẻ khá hiệu quả. Gấu đen bỏ chạy, tuy nhiên báo sư tử lại đuổi theo. Con báo sư tử có lợi thế về tốc độ và sự đanh đá, còn con gấu thì có sức mạnh. Lần này gấu quyết định sẽ tấn công quyết liệt hơn để đuổi cổ con báo. Báo sử dụng những tiếng kêu thảm thiết. Ý mình là tiếng la hét để uy hiếp đối thủ. Con gấu lao tới và sử dụng hai chi trước rất khỏe để tấn công. Con báo không chịu nổi nhiệt và đành bỏ chạy. Thêm một chiến thắng nữa của gấu đen. 3. Gấu đen vs gấu xám grizzly. Gấu xám grizzly có kích thước to hơn gấp rưỡi so với gấu đen Bắc Mỹ. Con đực trưởng thành nặng trung bình 180 đến 360 kg. Gấu đen thường tránh xa lãnh thổ của gấu xám, nhưng gấu xám có thể thỉnh thoảng đi vào khu vực của gấu đen để kiếm nguồn thức ăn mà cả hai loài gấu đều ưa thích. Nhưng giống như võ sĩ hạng nhẹ bị ép đánh với hạng nặng vậy. Gấu grizzly cũng nổi tiếng là loài gấu hung dữ nhất và thích săn mồi nhất. Con gấu đen không có cơ hội đánh đuổi được gấu xám. Giải pháp duy nhất của nó là bỏ chạy thật nhanh ngay khi có thể. 4. Gấu đen vs gấu đen. Lần này gấu mẹ và hai gấu con sẽ phải đối đầu với một con gấu lớn khác. Con gấu mẹ thuộc phân loài gấu Kermode, có màu da hiếm gặp. Biến thể màu trắng được gọi là gấu thần linh và phổ biến nhất trên 3 hòn đảo ở British Columbia. Tại đây chúng chiếm 10 đến 20% dân số loài Kermode. Một con gấu đen đực rất to đang ở gần đó. Đây là mối nguy hiểm thực sự đối với mẹ con nhà gấu. Gấu đen có xu hướng giết những con gấu con không cùng huyết thống với nó, mục đích để gấu cái nhanh chóng có thể sinh sản tiếp. Gấu mẹ phát hiện ra gấu đực và quyết định tấn công phủ đầu. Nó biết rõ con gấu đực sẽ có thể giết gấu con. Mặc dù vậy, kích thước của gấu mẹ là quá nhỏ so với gấu đực. Nếu gấu đực tức giận và chiến đấu hăng máu thì nó có thể cho gấu cái đi bán muối luôn. Tuy nhiên thì tình mẫu tử đã búp thêm 200% sức mạnh và sự dũng cảm cho con gấu mẹ. Nó đã đuổi gấu đực thành công. Trước đó thì con gấu đực này đã giết một con gấu đực khác. Xác của con vật xấu số đã vướng vào bờ hồ. 5. Gấu đen vs cho sói xám.
Những cuộc đụng độ giữa gấu đen Bắc Mỹ với sói xám xảy ra ít hơn nhiều so với giữa chó sói và gấu xám, do sự khác biệt về sở thích môi trường sống. Mặc dù gấu đen mạnh hơn sói xám nhiều nếu chiến đấu 1 chạy 1, nhưng người ta đã ghi nhận được nhiều trường hợp bầy sói đã giết chết gấu đen mà không ăn thịt chúng. Không giống như gấu xám, gấu đen thường thua sói trong các cuộc tranh chấp về xác con mồi. Bầy sói thường giết gấu đen Bắc Mỹ khi chúng đang trong chu kỳ ngủ đông. Điểm mạnh nhất của chó sói chính là khả năng phối hợp nhóm. Cùng với nhau chúng có thể hạ gục những con mồi rất lớn như bò rừng bison, nai sừng tấm, thậm chí là đánh đuổi cả gấu xám. Một con gấu đen tình cờ đi lạc vào lãnh địa của bầy sói. Các sói thường chiến đấu rất dữ dội để bảo vệ hang ổ của mình, nơi nuôi dưỡng cho sói con. Con gấu đen không hề biết mình sắp đi vào nơi nguy hiểm như vậy. Đàn sói đã phát hiện ra nó. Con gấu đen đã trưởng thành này nặng khoảng 150 kg. Những con sói bắt đầu tập hợp lại để tấn công. Gấu đen có sức mạnh, ngoài ra cũng có lớp da khá dày giúp bảo vệ cơ thể rất tốt. Nó có thể tự vệ trước vài con sói. Sói xám thì có tốc độ chạy nhanh và sự di chuyển linh hoạt. Ngoài ra chúng có chiếc hàm đáng sợ và sự hiểu ý lẫn nhau giữa các thành viên trong bầy. Con gấu không hề tỏ ra sợ hãi và sẵn sàng tấn công bất kỳ con sói nào lại gần. Tuy nhiên xét về sức mạnh tổng thể thì bầy sói vẫn mạnh hơn hẳn. Nếu chiến đấu lâu dài thì con gấu khó có cửa thắng. May cho nó là đàn sói này cũng chỉ muốn đuổi nó đi chứ không có ý định sẽ giết chết. Sau các trận chiến thì mình sẽ cho các bạn biết 8 sự thật thú vị về loài gấu đen. 1. Những chú gấu đen to bao nhiêu? Gấu đen Ursus americanus là loài nhỏ nhất nhưng phổ biến nhất trong số 3 loài gấu được tìm thấy ở châu Mỹ, sau gấu Bắc Cực và gấu xám. Mặc dù vậy chúng vẫn khá lớn. Trọng lượng của gấu đen rất khác nhau tùy thuộc vào độ tuổi, giới tính và thời gian trong năm. Gấu đen có thể nặng hơn 30% vào mùa thu so với mùa xuân. Do đó gấu đen trưởng thành có thể nặng từ 45 đến 250 kg. Mặc dù sống ở Bắc Mỹ, gấu đen Mỹ không có quan hệ họ hàng gần với gấu xám và gấu Bắc Cực. Các nghiên cứu di truyền cho thấy chúng tách ra từ một tổ tiên chung cách đây 5,05 triệu năm. Gấu đen châu Mỹ và châu Á được coi là đơn vị phân loại chị em và có quan hệ họ hàng gần gũi với nhau hơn so với các loài gấu hiện đại khác. 2. Gấu đen sống ở đâu? Gấu đen Bắc Mỹ chỉ được tìm thấy ở Bắc Mỹ. Chúng phân bố từ Canada ở phía Bắc đến Mexico ở phía Nam và sống chủ yếu trong rừng, ăn trái cây, quả hạch, chồi và thảm thực vật. Nói chung là rất thích ăn chay nằm đất. 3. Gấu xám vs gấu đen. Gấu xám có xu hướng sống ở những khu vực thoáng đãng hơn, trong khi gấu đen thích những vùng núi có rừng rậm. Nhưng những khu vực sống chung giữa hai loài là khá đáng kể. Nếu gấu xám và gấu đen đánh nhau, bạn chắc chắn nên đặt tiền của mình vào cửa của gấu xám. Gấu xám lớn hơn, mạnh mẽ hơn và hung dữ hơn khá nhiều. Một con gấu đen có thể chống trả được một lúc nhưng không thể thắng được. Gấu đen Mỹ có xu hướng thoát khỏi sự cạnh tranh từ gấu xám bằng cách hoạt động nhiều hơn vào ban ngày và sống ở những khu vực rừng rậm hơn. 4. Gấu đen có trèo cây được không? Gấu đen là những nhà leo cây rất tốt. Chúng thường được chụp ảnh khi đang ở trên cây. Móng vuốt của chúng giúp chúng có độ bám tuyệt vời và các cành cây mang lại sự an toàn cho con non khỏi những kẻ săn mồi. Những con gấu con có thể rất mạo hiểm, thích leo cao lên các ngọn cây. Việc thích được leo cây chứng tỏ chúng khá kiên nhẫn khi hẹn hò. 5. Tuổi thọ của gấu đen. Tuổi thọ trung bình trong tự nhiên là 18 năm, mặc dù những con hoang dã hoàn toàn có thể sống được hơn 23 năm. Kỷ lục về tuổi thọ của một con gấu hoang dã là 39 năm, còn trong điều kiện nuôi nhốt là 44 năm. 6. Con gấu đen lớn nhất. Con gấu đen Mỹ hoang dã lớn nhất từng được ghi nhận là một con đực từ New Brunswick. Bị bắn vào tháng 11 năm 1972. Nó nặng khoảng 500 kg và dài 2,41 m. Trung tâm gấu Bắc Mỹ nằm ở Early, Minnesota, là nơi nuôi nhốt những con gấu đen đực lớn nhất thế giới. Ted, con đực nặng 431 đến 453,5 kg vào mùa thu năm 2006. 7. Tấn công con người. Mặc dù gấu trưởng thành hoàn toàn có khả năng giết người, nhưng gấu đen Mỹ thường tránh đối đầu với con người. Gấu đen Mỹ hiếm khi tấn công khi đối đầu với con người và thường chỉ tạo ra những đòn tấn công giả, phát ra tiếng động và dậm lên mặt đất bằng chân trước. Nghĩa là chúng chỉ cố tỏ ra nguy hiểm thôi chứ không có gan làm gì cả.
Số vụ tấn công con người của gấu đen nhiều hơn so với gấu xám ở Bắc Mỹ, nhưng điều này phần lớn là do gấu đen nhiều hơn đáng kể so với gấu xám. So với các cuộc tấn công của gấu xám, các cuộc chạm trán quyết liệt với gấu đen Mỹ hiếm khi dẫn đến thương tích nghiêm trọng. 8. Bạn nên làm gì nếu như nhìn thấy một con gấu đen? Nếu bạn bắt gặp một con gấu đen ở cự ly gần, lời khuyên là hãy rút lui từ từ, vẫn hướng mặt về con gấu, đừng chạy. Gấu đen được biết là có thể tạo ra các đòn tấn công giả trong vòng vài mét. Nếu chúng làm vậy, hãy đứng vững và hét lên. Sử dụng tuyệt kỹ sư tử hống và giả tiếng sư tử rống. Chúng sẽ tưởng bạn là sư tử thật và bỏ chạy. Cái này là mình nói đùa thôi nhé. Vậy là chúng ta đã kết thúc nội dung về sự thật thú vị và các trận chiến của loài gấu đen. Nếu các bạn thấy hay, đừng quên bấm like và đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip tiếp theo.